Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Khám phá thế giới thân quen. Đại dương chiếm hơn 70% diện tích bề mặt trái đất, nhưng phần lớn vẫn là vùng đất bí ẩn chưa được khám phá hết. Dưới lớp nước xanh thẳm là một thế giới tối tăm, lạnh giá, nơi áp suất cực lớn và sự sống kỳ lạ vẫn tồn tại thầm lặng. Hôm nay hãy cùng mình khám phá top bay nơi sâu nhất dưới đáy đại dương, những vùng mà con người gần như chưa từng đặt chân tới. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì những con số về độ sâu dưới đáy đại dương sẽ khiến bạn phải ngỡ ngàng. Khi nhắc đến đáy đại dương, chắc chắn không thể bỏ qua rãnh Mariana, nơi được mệnh danh là điểm sâu nhất trên hành tinh của chúng ta. Đây là một trong những địa điểm bí ẩn và hấp dẫn nhất mà con người từng khám phá, nơi mà ánh sáng mặt trời không thể chạm tới và mọi giới hạn của sự sống đều bị thử thách. Rãnh Mariana nằm ở phía tây Thái Bình Dương, gần đảo Guam, với độ sâu đáng kinh ngạc lên tới 11.134 mét, một con số đủ để nhấn chìm cả đỉnh Everest mà vẫn còn dư hàng km nước biển phía trên. Độ sâu này khiến nó trở thành điểm thấp nhất của vợ trái đất dưới mức nước biển, vượt xa mọi vực thẳm khác trên thế giới. Khi nhìn từ trên cao, rãnh Mariana hiện lên như một vết nứt khổng lồ kéo dài tới 2.500 mm, rộng khoảng 69 km, tương đương chiều dài của một quốc gia nhỏ. Hình dáng dài và hẹp này khiến nó giống như một vết sẹo sâu hoắm trên bề mặt đại dương, ẩn chứa vô vàn bí mật chưa được giải mã. Ở đáy rãnh, áp suất nước vượt quá 1.000 lần so với mặt biển, tương đương với việc đặt 50 chiếc máy bay phản lực lên vai bạn. Chỉ những tàu lặn đặc biệt, được thiết kế với công nghệ tiên tiến nhất, mới có thể chịu đựng được sức ép khủng khiếp này để tiếp cận Challenger Deep, điểm sâu nhất từng được xác nhận của rãnh Mariana. Trong suốt lịch sử, chỉ có một số ít nhà thám hiểm dám đối mặt với thử thách này. Nổi bật nhất là nhà làm phim James Cameron, người đã thực hiện chuyện lần đơn độc xuống Challenger Deep vào năm 2012. Ông đã dành hơn 3 giờ đồng hồ dưới đáy rãnh, thu thập mẫu vật, quay phim và mang về những hình ảnh quý giá về một thế giới hoàn toàn xa lạ với con người. Rãnh Mariana là nơi cực kỳ lạnh lẽo và tối tăm, với nhiệt độ chỉ dao động từ 1 đến 4 độ C. Ở độ sâu này, ánh sáng mặt trời hoàn toàn không thể xuyên qua, tạo nên một không gian đen đặc, nơi mọi chuyển động đều diễn ra trong bóng tối tuyệt đối. Tuy nhiên, bất chấp điều kiện khắc nghiệt, các nhà khoa học đã phát hiện ra nhiều sinh vật kỳ lạ sinh sống ở đây. Từ những loài vi khuẩn có khả năng chịu áp suất cực lớn, đến các loài cá không mất, tôm cửa, và cả những sinh vật mà cấu trúc cơ thể của chúng hoàn toàn khác biệt so với bất kỳ loài nào trên mặt đất. Một số sinh vật còn có khả năng phát sáng sinh học, tạo ra những vết sáng xanh huyền ảo, như những bóng ma lơ lửng giữa lòng đại dương, giúp chúng giao tiếp, săn mồi hoặc ngụy trang trước kẻ thù. Dù công nghệ hiện đại đã phát triển vượt bậc, phần lớn rãnh Mariana vẫn là một ẩn số lớn. Các thiết bị thăm dò, dù tối tân đến đâu, vẫn gặp vô vàn khó khăn khi tiếp cận độ sâu này do áp suất, nhiệt độ và bóng tối tuyệt đối. Các nhà khoa học tin rằng dưới đáy rãnh Mariana còn tồn tại vô số loài sinh vật chưa từng được biết tới, có thể mang trong mình những đặc điểm sinh học độc đáo, thậm chí là chìa khóa cho những phát minh y học hoặc công nghệ trong tương lai. Không chỉ là nơi cư trú của những sinh vật kỳ lạ, rãnh Mariana còn là nơi ghi nhận nhiều hiện tượng địa chất độc đáo như động đất, lỗ phun thủy nhiệt, những miếng phun nước nóng giàu khoáng chất từ sâu trong lòng đất. Những mạch nước nóng này tạo ra môi trường sống đặc biệt cho các loài vi sinh vật, góp phần hình thành nên hệ sinh thái độc nhất vô nhị dưới đáy đại dương. Khi so sánh với các vực sâu khác trên thế giới, rãnh Mariana vẫn giữ vững ngôi vị quán quân về độ sâu, khiến các nhà khoa học không ngừng tò mò và khao khát khám phá thêm về những bí mật ăn giấu bên dưới lớp nước dày hàng chục km này. Chỉ riêng rãnh Mariana đã đủ khiến chúng ta choáng ngợp trước sự kỳ vị và bí ẩn của đại dương, nơi mà mọi chuyện thám hiểm đều mở ra những câu hỏi mới về sự sống, địa chất và lịch sử của trái đất. Nhưng liệu đây có phải là nơi duy nhất sâu thẳm như vậy trên hành tinh xanh? Hãy tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình khám phá những bí ẩn chưa từng được tiết lộ của đại dương sâu thẳm. Tiếp theo, chúng ta đến với rãnh Tonga, vực thẳm sâu thứ hai trên hành tinh. Rãnh Tonga nằm ở Tây Nam Thái Bình Dương, kéo dài từ New Zealand tới Fiji, với điểm sâu nhất 10 đến 882 mét, chỉ kém rãnh Mariana vài trăm mét. Đây là nơi hai mảng kiến tạo lớn gặp nhau, tạo thành rãnh dài, sâu và nguy hiểm, thường xuyên xảy ra động đất và phun trào núi lửa dưới nước. Khác với rãnh Mariana, rãnh Tonga ít được chú ý hơn, nhưng lại là thiên đường cho các nhà địa chất và sinh vật học biển sâu. Những chuyến tàu nghiên cứu từng phát hiện các dạng vi sinh vật lạ, có khả năng chịu điều kiện khắc nghiệt. Đặc biệt, rãnh Tonga cũng là nơi phát hiện ra một số loài cá và giáp xác chưa từng có trong danh sách khoa học. Nhiều giả thuyết cho rằng dưới đáy rãnh Tonga có thể tồn tại khoáng sản quý hiếm chưa từng khai thác. Đây còn là phòng thí nghiệm tự nhiên để nghiên cứu sự hình thành trái đất và biến động vỏ địa cầu. Những kết quả nghiên cứu tại đây giúp dự đoán thảm họa tự nhiên như sóng thần và động đất. Liệu còn những nơi nào sâu thẳm hơn nữa ngoài Mariana và Tonga? Hãy tiếp tục theo dõi nhé! Tiếp theo là rãnh Philippines, nơi sâu thứ ba thế giới và cũng là một trong những vùng biển bí ẩn nhất châu Á.
Rãnh này nằm ở phía đông Philippines, dài hơn 1.320 km, với điểm sâu nhất khoảng 10.140 m. Đây là nơi giao thoa giữa các mảng kiến tạo mạnh mẽ, điều kiện cực kỳ khắc nghiệt với áp suất nước gấp hàng trăm lần mặt biển, nhiệt độ gần như đóng băng và bóng tối vĩnh hằng. Nơi đây từng là điểm đến của nhiều chuyến tàu khảo sát quốc tế, phát hiện những mẫu trầm tích cổ xưa lưu giữ dấu vết biến động địa chất hàng triệu năm trước. Dưới đáy rãnh còn tồn tại hệ sinh thái kỳ lạ mà khoa học chưa giải mã hết, với các loài sinh vật phát sáng hoặc sống không cần ánh sáng mặt trời. Rãnh Philippines cũng gắn liền với nhiều truyền thuyết và câu chuyện kỳ bí về những vụ mất tích tàu thuyền và hiện tượng lạ. Các hoạt động nghiên cứu vẫn tiếp tục, nhưng chi phí và độ nguy hiểm khiến không nhiều đoàn thám hiểm dám mạo hiểm đến tận đáy. Mọi chuyến đi đều đem lại phát hiện mới, làm dày thêm kho tàng bí ẩn của đại dương sâu thẳm. Nếu bạn nghĩ 10.140 m đã là quá sâu, hãy cho xem những rãnh tiếp theo còn có gì đặc biệt hơn nhé. Rồi vùng biển nhiệt đới, chúng ta sẽ bắt đầu một hành trình dài và đầy bí ẩn, tiến về phía bắc của đại dương rộng lớn. Nơi đây, những làn sóng lạnh lẽo và bầu trời xám xịt báo hiệu một thế giới hoàn toàn khác biệt so với vùng biển ấm áp phía nam. Chúng ta tiến lên phía bắc Thái Bình Dương để ghé thăm rãnh Kuril-Kamchatka, một trong những vực thẳm bí ẩn và ít người biết đến nhất trên hành tinh, nằm giữa vùng biển lạnh giá. Rãnh này trải dài dọc theo bờ đông nước Nga, gần bán đảo Kamchatka và quần đảo Kuril, tạo thành một đường ranh giới tự nhiên giữa đại dương mênh mông và lục địa băng giá. Đây là một trong những rãnh sâu nhất thế giới, với độ sâu lên tới 10.142 m, tương đương chiều cao của một ngọn núi khổng lồ bị lật ngược xuống đáy biển. Độ sâu này khiến rãnh Kuril-Kamchatka trở thành một trong những điểm sâu nhất của đại dương, chỉ đứng sau rãnh Mariana và Tonga. Vị trí của nó gần bán đảo Kamchatka và quần đảo Kuril thuộc Nga càng làm tăng thêm vẻ huyền bí cho khu vực này. Rãnh Kuril-Kamchatka hình thành do sự va chạm dữ dội giữa mảng Thái Bình Dương và mảng Okhotsk. Đây là một khu vực nổi tiếng với hoạt động địa chất mạnh mẽ, thường xuyên xảy ra động đất lớn và núi lửa phun trào dưới đáy biển. Sự chuyển động không ngừng của các mảng kiến tạo đã tạo nên những vết nứt sâu hoằm, đồng thời giải phóng năng lượng khổng lồ, góp phần hình thành nên cảnh quan độc đáo dưới lòng đại dương. Dưới đáy rãnh là một môi trường lạnh giá, nơi nhiệt độ gần như chậm mức đóng băng quanh năm. Áp suất ở đây cực kỳ lớn, gấp hàng trăm lần so với mặt nước biển, đủ để nghiền nát bất kỳ thiết bị thông thường nào. Chính điều kiện khắc nghiệt này đã biến rãnh Kuril-Kamchatka thành một trong những nơi khó tiếp cận nhất đối với con người và công nghệ hiện đại. Để khám phá những bí ẩn dưới đáy rãnh, các nhà khoa học phải sử dụng tàu lặn đặc biệt với lớp vỏ siêu bền, được thiết kế để chịu được áp lực khổng lồ. Những chiếc tàu lặn này giống như những pháo đài di động, giúp con người tiếp cận được những nơi mà ánh sáng mặt trời không bao giờ chạm tới. Mọi chuyện lặn xuống rãnh là một cuộc phiêu lưu đầy nguy hiểm nhưng cũng vô cùng hấp dẫn. Dù điều kiện sống vô cùng khắc nghiệt, rãnh Kuril-Kamchatka vẫn là ngôi nhà của nhiều loài sinh vật biến sâu kỳ lạ. Ở đây bạn có thể bắt gặp những loài cá phát sáng, giáp xác với cơ quan thích nghi đặc biệt, và các sinh vật chỉ tồn tại ở độ sâu cực lớn. Một số loài thậm chí còn chưa từng được con người biết đến, mở ra cơ hội cho những phát hiện khoa học mới mẻ về sự sống ngoài sức tưởng tượng của chúng ta. Ngoài ra, rãnh Kuril-Kamchatka còn được xem là một phòng thí nghiệm tự nhiên lý tưởng để nghiên cứu hoạt động kiến tạo của trái đất. Các nhà khoa học đến đây để tìm hiểu về sự vận động của các mảng kiến tạo, quá trình hình thành núi lửa, động đất và cả những biến đổi địa chất lâu dài ảnh hưởng đến toàn bộ khu vực Thái Bình Dương. Những dữ liệu thu thập được từ các chuyến thám hiểm giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự hình thành của các rãnh sâu, cơ chế tạo ra núi lửa và động đất dưới đáy biển. Nhờ đó, con người có thể dự đoán và phòng tránh các thảm họa thiên nhiên, đồng thời mở rộng kiến thức về lịch sử phát triển của hành tinh xanh. Dù đã có nhiều chuyến thám hiểm và nghiên cứu, phần lớn rãnh Kuril-Kamchatka vẫn là vùng đất trắng trên bản đồ khoa học. Những khu vực sâu nhất, tối tăm nhất vẫn chưa được khám phá hết, ẩn chứa vô vàn bí ẩn cho đợi các nhà khoa học tương lai giải mã. Các nhà nghiên cứu luôn mong muốn tiếp cận sâu hơn, không chỉ để khám phá hệ sinh thái độc đáo, mà còn để tìm hiểu về các quá trình địa chất phức tạp đang diễn ra dưới đáy đại dương. Mỗi phát hiện mỗi tại rãnh Kuril-Kamchatka đều góp phần làm sáng tỏ thêm những bí ẩn của thế giới tự nhiên. Nếu bạn tò mò về những rãnh sâu khác, hãy tiếp tục hành trình cùng chúng tôi tới những vùng biển sâu thẳm tiếp theo, nơi mà mỗi mét sâu lại mở ra một chương mới về sự kỳ diệu và bí ẩn của đại dương. Hành trình của chúng ta tiếp tục đưa bạn đến Nam bán cầu, nơi đại dương xanh thẳm ẩn chứa một trong những bí ẩn lớn nhất của tự nhiên, rãnh Kermadec. Nằm gần New Zealand, rãnh này là một trong những rãnh đại dương sâu nhất thế giới, thu hút sự chú ý của các nhà khoa học và những người yêu thích khám phá đại dương trên toàn cầu.
Rãnh Kermadec kéo dài khoảng 1.000 km dọc theo rìa phía đông của New Zealand, với điểm sâu nhất lên tới 10.147 m, sâu hơn cả chiều cao của đỉnh Everest nếu đặt ngược xuống đáy biển. Độ sâu khủng khiếp này biển nơi đây thành một trong những vùng nước sâu bí ẩn và ít được con người đặt chân tới nhất của Thái Bình Dương. Rãnh Kermadec hình thành do sự dịch chuyển liên tục của mảng Thái Bình Dương về phía mảng Australia. Quá trình này không chỉ tạo ra rãnh sâu mà còn hình thành nên một chuỗi núi lửa ngầm kéo dài hàng trăm km dưới đáy biển. Những ngọn núi lửa này vẫn còn hoạt động, góp phần tạo nên một hệ sinh thái biển sâu vô cùng phong phú và đa dạng. Điều đặc biệt ở rãnh Kermadec là sự đa dạng sinh học cực kỳ cao. Các nhà khoa học đã phát hiện hàng trăm loài sinh vật biển sâu mới, từ những vi khuẩn siêu nhỏ sống trong điều kiện khắc nghiệt, đến các loài cá và giáp xác có hình dạng kỳ lạ mà bạn khó có thể tưởng tượng. Mọi chuyện thám hiểm xuống rãnh lại mở ra thêm những bí ẩn mới về sự sống dưới đáy đại dương. Không chỉ là nơi cư trú của các sinh vật kỳ lạ, rãnh Kermadec còn là phòng thí nghiệm tự nhiên lý tưởng để nghiên cứu các hoạt động địa chất dưới biển. Những cột khói trắng phun ra từ các lỗ phun thủy nhiệt dưới đáy biển mang theo khoáng chất và năng lượng, nuôi dưỡng một hệ sinh thái đặc biệt không phụ thuộc vào ánh sáng mặt trời. Đây là nơi các nhà khoa học tìm hiểu về nguồn gốc sự sống và khả năng tồn tại của sinh vật trong điều kiện cực đoan. Các loài sinh vật ở đây phải thích nghi với nhiệt độ thay đổi liên tục, áp suất cực lớn và nồng độ khoáng chất cao. Một số loài cá có khả năng phát sáng trong bóng tối, trong khi các loài vi khuẩn lại phát triển mạnh, nhỏ nguồn năng lượng hóa học từ thủy nhiệt. Sự thích nghi này giúp chúng tồn tại và phát triển ở nơi mà hầu hết các sinh vật khác không thể sống sót. Ngoài ra, rãnh Kermadec là khu vực thường xuyên xảy ra động đất và các hoạt động địa chấn mạnh mẽ. Những trận động đất này không chỉ làm thay đổi địa hình đáy biển mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới các quốc đảo lân cận như New Zealand, Tonga và Fiji. Đôi khi các trận động đất lớn còn có thể gây ra sóng thần, đe dọa đến cuộc sống của hàng triệu người dân ven biển. Việc nghiên cứu rãnh Kermadec không chỉ giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về cấu trúc và hoạt động của trái đất, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc dự báo và cảnh báo sớm về các thảm họa tự nhiên như động đất và sóng thần. Nhờ đó, cuộc sống của hàng triệu người dân ven biển ở khu vực Thái Bình Dương được bảo vệ tốt hơn trước những nguy cơ tiềm ẩn từ đại dương sâu thẳm. Dù đã có nhiều chuyện thám hiểm và nghiên cứu, rãnh Kermadec vẫn còn rất nhiều bí ẩn chưa được giải đáp. Độ sâu, bóng tối vĩnh cửu và áp suất khủng khiếp khiến việc tiếp cận và khám phá nơi đây trở thành một thách thức lớn đối với con người. Có thể, dưới đáy rãnh này vẫn còn những sinh vật chưa từng được biết đến, hoặc những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ đang chờ đợi chúng ta khám phá. Nếu bạn là người yêu thích sinh học biển sâu, rãnh Kermadec chắc chắn sẽ là điểm đến lý tưởng cho trí tưởng tượng và niềm đam mê khám phá của bạn. Nơi đây không chỉ là vùng biển sâu bí ẩn, mà còn là minh chứng cho sức mạnh và sự đa dạng tuyệt vời của thiên nhiên dưới lòng đại dương. Từ New Zealand, chúng ta di chuyển lên phía Bắc, tới vùng biển phía Nam Nhật Bản để gặp rãnh Izu Ogasawara, còn gọi là rãnh Bonin. Rãnh này dài hơn 1.000 km, với điểm sâu nhất khoảng 9.780 m, thuộc top những nơi sâu nhất thế giới. Rãnh Izu Ogasawara hình thành do sự hút chìm của mảng Thái Bình Dương dưới mảng Philippines, tạo nên vùng nước sâu và các dãy núi lửa ngầm. Dưới đáy rãnh, môi trường cực kỳ khắc nghiệt với nhiệt độ thấp, áp suất cực cao và bóng tối vĩnh cửu, nhưng lại là nơi sinh sống của nhiều loài sinh vật kỳ lạ, nổi bật là cá, giáp xác và sinh vật phù du phát sáng. Rãnh này còn nổi tiếng với các mạch nước nóng dưới đáy biển, nơi sinh vật phát triển cơ chế sinh tồn độc đáo, hoàn toàn khác biệt với hệ sinh thái trên cạn.